Ý nha, hôm nay tôi sẽ gọi là chuyển vỏ cho con máy cây này của tôi nhé. Đây, tôi phải chuyển vỏ cũ rồi nhá. Đây, cái vỏ mà tôi độ chế đây, lấy sang một cái vỏ mới nhá. Ok, bây giờ đến công đoạn là tháo lắp này nhá. Ok anh em, đây là cái cây cũ của mình nhá. Cái cây mà mình dùng hơn 4 tháng này. Đây, ta dùng cái vỏ chế anh em nhé. Cái vỏ chế 3 phan này. Đấy, còn phan sau là chỉ là phan 9 đâu. Đây là cái phan cùi, phan văn phòng thôi mà. Đấy, bây giờ mình sẽ đổi sang cái vỏ này anh em nhé. Đây, cái vỏ của kênh nhá. Ok, đây, bắt đầu làm thôi. Nhau nhá, đây là toàn bộ những cái linh kiện trong cái máy tính của mình thôi, đơn giản lắm. Đây là bộ main chip RAM, VGA cứng và nguồn. Bây giờ mình sẽ chuyển nó sang cái vỏ mới nhé.